Nyojong, welcome to Me Living channel. Today I am going to share how I make steamed chicken wrapped in banana leaves. Nyojong trồng phong dư nè, nông nọ của là muốn share miếng gì hay tiề của chúng cả cái khử lông trâu giờ của ổ chả nè. Ingredients are choของcủa she. In this bowl I have some chicken pieces. I use the whole chicken, wings, legs and breast. Nhớ lúc tại phía này giờ ít chân cái của tứ lại tàu ta là nè, của chị lo tan thọ tổ cái đó, tê công ty tên dây bùa tê học xe cái tí xí nè. In this bowl I have some deals. Nhớ trâu lúc tại nó giờ ít cho rau thứ nhiều nè. And here I have some culantro, đó nó giờ ít cho lộ lời tô bỏ. And this is lime leaves, đó nó giờ ít cho lông bài khí hụt là giờ lông lư giống. Here's hot chili, the naya của zonji. I have some kalanga here as well, the naya ít cho kha là do khía giống. This is diced shallots, the naya ít cho hậu bột đỏ lia. And here's some lemongrass, the naya ít cho hậu bột tàu đu. In this blender, I soak some sticky rice overnight and blend with water in the blender. Nhớ hầu lú rồi dọn blender nó nè, giờ ít cho súng lẩu ở của châu tôi ít mỏ, mua rau xí đây rồi giống chè cũng mua ít khỏi đây sau cho là một dọn không nó. The reason I'm using the blended sticky rice here is to make my steamed chicken sticky and taste better. Khó ai xí cho súng lẩu dọn nó chè giờ cho là một bát tỏ sau cho cái thầu có chú tàu ít tàu đó, nửa thế liềm lỏng dẹt cá nữa. For seasoning, you có chọn cái nước cá giờ molina nè. I am going to use a bit of pan Thai fish sauce. Của she mean jipadek who are pan Thai fish sauce. And I use some lucky fish sauce. The no giờ she ít cho nấm bà lucky. This is ground peppercorn. The no giờ ít cho chát gió nè, chát gió mà trong miếng chỉ có chú cá sữa ở trong tàu nè. And this is chicken powder. Nhớ trong tờ lúc tài nó giờ ít cho món cái. This is salt. The nó giờ ít cho cháy nè. Okay. Let's mix the ingredients into the chicken. The nó chơi của là một tỏ cho khổng trôi chẳng cái nữa nè. First, I am going to add the blended sticky rice. The nó của số mua cho súng lẩu ở của giòn tại là tỏ cho cái ổn tay nè. Going to mix them together first. Bây giờ mới chọn cái tỏ cho súng nó ổn tay. Before adding the seasoning and all the herbs, và cho nó ổn tê mà lấy mốt cho su lọt kia cho khổng trâu có can rồi nè. Okay. As I said earlier, the seasoning I am going to just eyeball it because I have not made the exact measurement. Oli potat của hai lo là nè, cho khổng cho trâu cho chẳng cái nó chè của chị tàu ua kia có hay tiếng cái bảo ly trà không bảo ly trà chè của giờ mua cứ dần đi bếp món ở rau xưa nè. So this is peppercorn. I'm going to use about half a teaspoon. Đó nó hay cho sát sốt của chị thắt trà ly in ra teaspoon đó xưa nè. And here I have salt. Đó nó yon J. Okay. I probably will need about 2.5 teaspoons. Thế rồi của chị ta trả lý teaspoon thế in ra nè. Again, this is only an estimate. This is chicken powder. Đó nó là món cái. Okay. Using about probably eyeballing for my chicken, maybe around 2 tablespoons.
She touch ali a tablespoon cứ dần lên tới sữa. And here I have Lucky fish sauce. Nó nói nấm bà Lucky nè. I think I might use about 2 or 3 tablespoons. If you don't like your chicken to be too flavorful, maybe 2 tablespoons, but if you like it more flavorful, I use a little more. And this is pan Thai fish sauce of Padak. The name of Padak na. I probably use around maybe 2 or 3 again. Maybe 2 for now, and if I want to add later I can. This is the hot chili. The name of China. I'm going to use all of it. And the lime leaf, again, I'm using all of it. And then the kalanga, and this is the shallot, here's the lemongrass, I'm using that much first. And then the culantro, I'm going to use it, all of it. And the dill, I'm using all of it. Putting on my cooking gloves and now going to mix everything. Mix everything very well. Again, this is only an eyeball estimate of the ingredients, the seasoning, the herbs, all of that. Olipata của hai lần nữa, của chỉ tao uống ít hơn measurement, kia là nó ít hơn cứ dần, của uống cả rồi kia của cho đi cứ dần hết tiệt, trong số làm bảo lý cha, trong không bảo lý cha, ý là lý bé uống rau uống ai nữa vậy, bé uống cả rồi kia bé cho đi cứ dần tao xí nè. I'm adding a little more. I'm gonna use all of it, my lemongrass. Nó cũng mình chỉ tao đúng gì nè, chỉ có ta cho tao đúng thật à. Okay. Mix everything again. Tao thôi dạ rồi. Gì khó tao đúng nữa có ăn mình rồi. Tao đúng rồi này. From now on, I am going to use foil on the outside and banana leaf on the inside.ส่วนสีnó nè, chị cũng khứ của cho cái muốn đẩy tới chi tôi sáng trấu, đẩy trong trấu tôi sáng hậu nè. And if you are making this dish and you do not have banana leaves, by wrapping it in the foil only, it does not give you an authentic flavor of this dish. Giờ hay thì có ở chỗ cái xứ nó nè, có chỉ mong lông chơi, có món tới chi cẩu nó chơi làm nó xứ nè, vì hay thì không lông chơi đỡ nên gì khó flavor thì ô tô có tàu có cái chung được cá cha thì cá chỉ chẳng liên cái xứ nè. So as I said before, banana leaves, before using it, I always bring a pot of water to boil and then steam the cook the banana leaves and then wipe each piece dry before I use it to wrap my food. Giống trong chớ nó oli thầu y của tức phe lờ, ôn tay yo xí mà của yo chủ thấu ý là có đây có mầm bao nè. Em muốn được mùa hậu tại chị so giống chị cái mà đi cho lò cậu có cho khủng nó mà theo xía nè. Okay. I'm adding a chili pepper on top so that those who would like to have their chicken more spicy, when serving, they can just
open up or crack the chili pepper onto their chicken. For those who do not like spicy, they can just remove the chili out. Tao cũng muốn có cho sống to nè cho tin nâng là non chỉ nè thầu lơ là môn thọ lơ tao cái là thiết tao lúc có cho được bảy là môn gì còn chỉ cá đâu lỡ giờ hai tia cho nó chỉ tao chỉ nè là mỗi lúc có cho được chạy tàu xứ chỉ nó là tao nè. I got 2 pieces here. Again, using the same methods as I did earlier with the 2 pieces of banana leaves, just fold like this. Cứ tí rằng có đi có tay của cửa ở đèn lông trâu thế này. And then just fold it down like that. Để mò thấu cơ cầu ta lên nó chỉ mò của lên nó xí này. Okay, there it is. It's very nice individual pouch. Khử lên nó xứ để thấu có chú tàu để ít lần trời lo ít tàu lên nó cho là muốn nó xí này. Okay. There. The steamed chicken has been cooked. The này do của cho nga cái sườn rong trâu nữa, xé lời chè, dùng mất thầu cho là muốn nó. Okay. We are having Mother's Day lunch at my sister-in-law's house for my mother-in-law, so I am going to put all of my chicken in my cooler. Nó chè bây giờ muốn nó su Mother's Day thôi của nè po nữa nhớ rồi tỏ của tôi nè tí lần lúc chè của chú của chẳng cái ta chè của chủ món bị khu là linh nói muốn cho tỏ lấy thế li ở chừng xó thế chừng cá nữa. This is the pouch with the 2 chicken wings. Bọn đỡ nói giờ bỏ mua ó tu công tiệc cái sao miếng chừng là cái nữa. This is the pouch with banana leaf on the inside, foil on the outside. Bọn đỡ nói giờ bỏ mong lông chắc khử xa hậu đèn tao chi tu sáng trâu nữa. And this is the pouch with 2 pieces of banana leaves. Bọn đỡ nói giờ bỏ củ khử mê mua ở đèn lông chắc là xí chông nữa. Let's taste it. Là một xa ít khó. Okay. Nửa cá sẽ thầu có ô tô nó nằm lỏng xe nữa nè. It's very, very delicious. Cá hành li nữa. Cá hành li. Some is spicy, but the flavor is just right for me. Not bland, but just right. Cá cơ. Let's have a taste on this one as well. Very delicious also. Cá hành nữa. Let's go to the chicken wing. This is the chicken wing. Okay. I'm eating all these 3 pouches. That's why I'm using the same spoon. Very flavorful. Cá cơ li thía. Ô li của hai nữa. Bé bó nó chỉ cũng nó tan thò vì hết tìa. Của mua của ít ra địa là một tàu sư chỉ cũng nó tan thò nữa. Thank you very much for watching Me Living channel today, making mo gai or steamed chicken in banana pouch. We will see you next time. Happy Mother's Day to everyone. Xin chào.